Bầu trời châu Âu chứng kiến hai cuộc truy đuổi nghẹt thở của tiêm kích phản lực Anh với máy bay Nga gần không phận NATO chỉ trong 24 giờ. Ở Ukraine, Kiev điều chỉnh thời điểm tấn công, giành phóng bán đảo Crimea. Trong khi đó, Nga tố Ukraine tập kích nơi trú ẩn lũ lụt bằng tên lửa tầm xa do Anh cung cấp. Các tin tức quốc tế khác, Mỹ phản ứng trước động thái mới của Nga về hạt nhân. Tổng thống Vučić yêu cầu Kosovo nhượng quyền tự trị cho người Serbia địa phương. Ở châu Á, Tổng thống Palestine thăm Trung Quốc vào tuần tới. Liên quan đến vụ ông Trump bị truy tố, các công tố viên Mỹ nói cựu Tổng thống đã hành động mạo hiểm với bí mật quốc gia. Chile báo động đợt bùng phát virus hợp bào hô hấp. Nữ ngôi sao điền kinh Faith Kipyego của Kenya thiết lập kỷ lục thế giới thứ 2 chỉ trong một tuần. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, trong một tuyên bố hôm 9 tháng 6, Bộ Quốc phòng Anh cho biết các tiêm kích Typhoon của lực lượng không quân hoàng gia đã phải xuất kích 2 lần trong một ngày nhằm đánh chặn một số máy bay của Nga tiến lại gần không phận NATO. Cụ thể, vào tối ngày 8 tháng 6, máy bay Typhoon của Anh và Gripen của Thụy Điển tại căn cứ không quân Amari, Estonia đã tìm cách ngăn chặn hai tiêm kích Il-20 Corsa và Su-27 Flanker B của Nga bay gần không phận NATO và Thụy Điển. Bộ Quốc phòng Anh báo cáo máy bay Nga đã không tuân thủ các quy tắc quốc tế khi không liên lạc với vùng thông tin bay FIRST. Tuy nhiên, họ vẫn ở trong không phận quốc tế và tiếp tục đường bay một cách chuyên nghiệp. Tuy nhiên, Bộ cho biết, đến ngày hôm sau, các máy bay Typhoon một lần nữa được huy động để chặn hai chiếc máy bay khác của Nga là An-12 Kov và An-12 Koller. Chúng đã bay từ lục địa Nga về phía nam tới khu vực Kaliningrad. Tiếp nối sau đó, không quân Anh phải cạnh tranh thêm với hai chiếc Tu-22M và hai chiếc Su-25 của Nga, cũng bay về phía nam qua vịnh Phần Lan và biển Baltic. Các máy bay Nga một lần nữa không tuân thủ quy tắc quốc tế vì không liên lạc với FIRST. Không quân Anh đã cùng không quân Phần Lan hộ tống máy bay Nga qua vịnh Phần Lan và sau đó giao lại cho không quân Thụy Điển. Anh Quốc tuyên bố các chiến cơ F-16 của Bồ Đào Nha và Romania cũng được điều động để hộ tống máy bay của Nga khi chúng di chuyển xa hơn về phía nam, đi qua Latvia và Litva. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace khẳng định, những vụ đánh chặn này là một lời nhắc nhở cho thấy nước Anh luôn sẵn sàng bảo vệ bầu trời của quốc gia và các đồng minh. Một phi công tham dự vụ đánh chặn này chia sẻ rằng, các vụ việc như vừa qua ngày càng diễn ra nhiều hơn, nhưng các phi công luôn sẵn sàng đáp ứng mọi nhiệm vụ để chống lại các mối đe dọa cho an ninh khu vực. Tiếp tục diễn biến cuộc xung đột ở Ukraine. Thưa quý vị, Tổng cục Tình báo Ukraine hôm 9 tháng 6 đã điều chỉnh thời điểm nước này sẽ giành lại bán đảo Crimea. Người phát ngôn Tổng cục Tình báo Ukraine Andrei Yusov nói, việc giành lại Crimea không đơn giản như một vụ cá cược của nhà cái. Sau đó, Ukraine vẫn sẽ tiến quân vào bán đảo này trong năm nay, nhưng là trước khi thời tiết chuyển lạnh. Vị quan chức từ chối đưa ra một mốc cụ thể do tình hình khó lường trên chiến trường. Tuy nhiên, ông tin kế hoạch tiến công của Ukraine vào Crimea sẽ đạt được kết quả đột phá. Khi thời tiết ấm, ông Yusov khẳng định Ukraine chắc chắn sẽ lấy lại Crimea. Tháng 9 năm ngoái, lãnh đạo tình báo Ukraine Kirill Budanov từng tuyên bố quân đội của họ sẽ tiến vào Crimea trước cuối mùa xuân 2023, muộn nhất là tháng 4. Nhưng hiện Ukraine đã bước vào mùa hè, nhưng cho đến nay thì không có bất kỳ tín hiệu nào cho thấy lực lượng Ukraine mở đợt phản công vào bán đảo. Nga đã tuyên bố sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014 sau một cuộc trưng cầu dân Ý đầy tranh cãi. Moscow cảnh báo bất kỳ nỗ lực nào của Kiev nhằm giành lại Crimea sẽ đối mặt với hậu quả thảm khốc. Cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã từng nói Moscow sẵn sàng sử dụng mọi biện pháp sẵn có để bảo vệ Crimea, bao gồm các biện pháp được nêu trong học thuyết răn đe hạt nhân. Liên quan đến vụ vỡ đập Kharkovka, mới đây quyền thống đốc vùng Kherson Vladimir Sando do Nga bổ nhiệm đã cáo buộc các lực lượng Ukraine sử dụng tên lửa tầm xa Storm Shadow của Anh để tập kích một nơi trú ẩn tạm thời cho những người bị ảnh hưởng bởi lũ lụt. Trong một tuyên bố, ông Sando cho biết cuộc tấn công vào nơi trú ẩn ở tả ngạn sông Dnipro xảy ra vào 5 giờ sáng ngày 10 tháng 5 theo giờ địa phương. Theo báo cáo ban đầu, ít nhất một người phụ nữ thiệt mạng. Ông Sando nói thêm, Seliniu, một ngôi làng bên Biển Đen cũng hứng chịu đạn pháo dữ dội suốt đêm, với một khách sạn trong khu vực bị phá hủy. Quyền thống đốc do Nga bổ nhiệm đồng thời chia sẻ hình ảnh và video quay tại hai địa điểm bị tấn công, cho thấy các công trình hư hại nghiêm trọng. Trước đó một ngày, Kherson ghi nhận ít nhất một người thiệt mạng và một người khác bị thương sau khi tên lửa Ukraine nã trúng một trại hè dành cho trẻ em. Theo ông Sando, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy mảnh vỡ của tên lửa Storm Shadow tại hiện trường.
Sau khi con đập Kharkovka bị phá hủy một phần, chính quyền Kherson do Nga bổ nhiệm đã ban bố tình trạng khẩn cấp. Quyền thống đốc Sando cho biết khoảng 22.000 đến 40.000 người bị ảnh hưởng bởi vụ việc. Sau vụ vỡ đập thủy điện Nova Kakhovka ở tỉnh Kherson, Bộ trưởng Bộ Chính sách Nông nghiệp và Thực phẩm Ukraine, ông Mykhailo Sonsky cho biết thủy lợi sẽ là vấn đề lớn nhất cho ngành nông nghiệp ở miền Nam. Ông Sonsky cho hay, kênh đào Kakhovka là nguồn cung cấp nước cho nửa triệu hectare đất nông nghiệp. Ông nói, những vùng đất không có hệ thống thủy lợi cũng sẽ bị ảnh hưởng vì nông dân sẽ không còn gì để canh tác. Họ vốn kiếm được thu nhập từ những vụ thu hoạch trên những cánh đồng có hệ thống tưới tiêu. Theo Bộ trưởng, nếu không có hệ thống tưới tiêu, sẽ có tới 1,5 triệu hectare đất không được sử dụng đến và có thể mất tới 7 năm để khôi phục hệ thống tưới tiêu. Ông Sonsky nói thêm, hồ chứa Kakhovka là nguồn nước của hai hệ thống tưới tiêu Kakhovka và kênh Bắc Krum. Các hệ thống này được xây dựng và có tính toán đến mực nước nhằm giảm thiểu việc sử dụng máy bơm. Nhưng giờ mực nước trong hồ giảm xuống, do đó nước sẽ không thể đến được các hệ thống. Để nâng mực nước lên, chúng ta cần xây dựng lại con đập. Vì vậy, đây là vấn đề kéo dài trong nhiều năm. Tại một cuộc họp báo hôm 9 tháng 6, Phó Chủ tịch Hội đồng Nông nghiệp Ukraine Denis Marchuk cho biết, vụ vỡ đập khiến Ukraine thiệt hại hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ, chỉ tính riêng hoạt động sản xuất ngũ cốc và hạt có dầu. Theo ông Marchuk, ngành sữa và hoạt động trồng rau sẽ phải đối mặt với những tác động nghiêm trọng vì chúng cần một lượng nước vừa đủ. Ông nói, kể từ khi nổi ra chiến sự, chúng tôi đã mất đi một lượng lớn sản lượng từ Kherson và Zaporizhia. Khi lấy lại được những lãnh thổ này, Ukraine cũng rất khó để có thể quay trở lại với trồng trọt. Thực tế, các nông dân cho biết họ không thể tiếp tục công việc nếu không xây dựng nhà máy thủy điện mới và không có nơi lấy nước. Quan chức hàng đầu phụ trách về viện trợ của Liên Hợp Quốc cảnh báo hôm thứ Sáu ngày 9 tháng 6, tình hình nhân đạo ở Ukraine tồi tệ hơn nhiều so với trước khi đập Kharkovka bị vỡ. Vụ vỡ đập này đã gây ra một trận lũ lụt lớn ở miền Nam Ukraine, đe dọa cuốn trôi các ngôi làng ở nước này. Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Martin Griffiths cho biết 700.000 người đang cần nước uống. Ông cảnh báo rằng sự tàn phá của lũ lụt tại Ukraine gần như chắc chắn sẽ dẫn đến xuất khẩu ngũ cốc giảm. Hậu quả là giá lương thực cao hơn trên toàn thế giới. Ông nói về hãng truyền thông AP rằng đây chỉ là một trong những hậu quả ban đầu được nhìn thấy. Vụ vỡ đập thủy điện Kharkovka hôm thứ Tư đã làm tăng thêm nỗi khốn khổ cho người dân khi họ phải hứng chịu những cuộc tấn công bằng pháo binh và tên lửa trong hơn một năm qua. Ông Griffiths cho biết, Liên Hợp Quốc chủ yếu làm việc thông qua các nhóm viện trợ của Ukraine. Các nhóm này đã tiếp cận được 30.000 người ở các khu vực bị ngập lụt do Ukraine kiểm soát. Ông nói rằng, cho đến nay Nga vẫn chưa cho phép Liên Hợp Quốc tiếp cận các khu vực nhà máy này kiểm soát để giúp đỡ các nạn nhân lũ lụt. Ông nói phản ứng khẩn cấp là điều cần thiết để cứu mạng sống của người dân. Theo ông, nghiêm trọng nhất hiện nay là việc thiếu nước uống cho 700.000 người dân. Ngoài ra, ông Griffiths lưu ý rằng, nước lũ cũng làm tràn qua các khu vực có mìn từ chiến tranh. Những quả mìn trôi nổi là mối đe dọa cho người dân, đặc biệt là trẻ em. Ông Griffiths nói rằng, Liên Hợp Quốc sẽ đưa ra lời kêu gọi đặc biệt để có thêm quỹ viện trợ cho Ukraine nhằm đối phó với hậu quả nghiêm trọng từ vụ vỡ đập. Mới đây, Tòa án Công lý Quốc tế ICJ thông báo 32 quốc gia, không bao gồm Mỹ, có thể gửi ý kiến riêng của mình liên quan đến việc Kiev cáo buộc Nga tuyên bố sai sự thật về tình trạng diệt chủng ở Ukraine, lấy đó làm cái cớ để đưa quân sang nước này. Ngày 27 tháng 2 năm 2022, Kiev đã kệ đơn kiện Moscow, trong đó nêu rõ là Liên bang Nga tuyên bố sai hoàn toàn về hành động diệt chủng đã xảy ra ở tỉnh Luhansk và Donetsk. Ukraine cáo buộc Nga lợi dụng tuyên bố này để công nhận Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng và Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, rồi sau đó tiến hành đưa quân vào lãnh thổ Ukraine. Ukraine dứt khoát phủ nhận nạn diệt chủng đã từng diễn ra. Quốc gia này đã đệ đơn kiện để chứng minh rằng Nga không có cơ sở pháp lý nào để tấn công Ukraine như hơn một năm vừa qua. Tòa án ICJ của Liên Hợp Quốc hôm 9 tháng 6 đã cấp phép cho Vương quốc Anh, Canada và 30 nước khác để họ có thể gửi ý kiến về vấn đề này. Theo tài liệu phán quyết, các quốc gia có thời hạn đến ngày 5 tháng 7 để gửi ý kiến của mình. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin trong ngày hôm qua đã thông báo rằng việc triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus sẽ được bắt đầu vào đầu tháng tới. Trong khi đó, Mỹ đã đưa ra phản ứng trước tuyên bố này. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby trong một cuộc phỏng vấn của CNN hôm 9 tháng 6 nói thông báo mới của Tổng thống Putin là một vấn đề khác về động thái liều lĩnh và vô trách nhiệm của Moscow, buộc Washington phải xem xét nghiêm túc. Ông Kirby cho biết thêm, chúng tôi đang giám sát chặt chẽ mọi động thái liên quan, nhưng chúng tôi chưa thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy chiến tranh hạt nhân sắp xảy ra Ukraine hay trên lục địa. Trong cuộc họp với người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko ở Sochi vào cùng ngày, Tổng thống Putin nói Nga sẽ bắt đầu triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus
sau khi các cơ sở sẵn sàng, dự kiến ngày 7 và ngày 8 tháng 7. Mọi thứ đều diễn ra theo đúng kế hoạch, mọi thứ đều ổn định. Điện Kremlin trích lời ông Putin khẳng định. Hai nhà lãnh đạo Nga và Belarus trước đó đã thống nhất kế hoạch triển khai tên lửa hạt nhân tầm ngắn trên đất Belarus, đồng minh thân cận của Moscow. Tổng thống Putin khẳng định các tên lửa này vẫn sẽ nằm dưới sự chỉ huy và kiểm soát của Nga, tương tự như cách Mỹ đã làm trên đất đồng minh suốt nhiều thập kỷ. Cũng ở châu Âu, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić gần đây đã kêu gọi Kosovo không tổ chức các cuộc bầu cử ở phía Bắc, cho đến khi người Serbia ở Kosovo được trao quyền tự trị nhiều hơn. Ông cũng chỉ trích cuộc bầu cử trước đó ở Kosovo. Trong buổi phỏng vấn với Reuters, ông Vučić nói, tất cả người Serbia ở phía Bắc đều coi Serbia là quốc gia của họ, chứ không phải là Kosovo. Đó là thực tế, ai đó cần nắm tình hình và hãy tổ chức một cuộc bầu cử mới. Vào tuần trước, bạo lực bùng phát ở phía Bắc Kosovo sau khi các quan chức người gốc Albania được bổ nhiệm vào vị trí thị trưởng. Tại một số thành phố có đa số người Serbia sinh sống, Kosovo đã tiến hành các cuộc bầu cử địa phương hồi tháng 4 và chỉ thu hút 3,5% cử tri đi bầu. Tình trạng bất ổn nổi ra khi người biểu tình Serbia đụng độ với lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO, khiến hàng chục người bị thương ở cả hai bên. Serbia đã đặt lực lượng vũ trang quốc gia trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu cao nhất và NATO đã gửi thêm quân tiếp viện đến Kosovo. Liên minh châu Âu và Mỹ vốn ủng hộ Kosovo cũng đã thúc giục chính quyền Pristina tổ chức lại các cuộc bầu cử mới cho những khu vực có đa số người Serbia sinh sống để xoa dịu căng thẳng. EU và Mỹ cũng kêu gọi Serbia gỡ bỏ báo động chiến đấu và di chuyển quân đội ra khỏi biên giới với Kosovo. Tuy nhiên, ông Vučić cho biết chính quyền ở Kosovo phải thực hiện một số nhượng bộ để đảm bảo người Serbia được tham gia nhiều hơn vào cuộc bỏ phiếu mới. Ông nói chúng tôi vẫn chưa có hiệp hội các thành phố tự trị của người Serbia, vẫn chưa thấy sự rút lui của lực lượng cảnh sát đặc biệt Kosovo và các thị trưởng ở đó. Trong khi đó, Thủ tướng Kosovo ông Albin Kurti cho rằng nếu được trao quyền tự trị lớn hơn, khu vực có đa số người Serbia có thể tổ chức một cuộc trưng cầu dân Ý để tái gia nhập Serbia. Ông Vučić lại nói rằng người Serbia ở phía Bắc luôn sẵn sàng đối thoại, nhưng Kosovo phải trao cho họ một cái gì đó. Chuyển qua các tin tức quốc tế nổi bật khác. Theo thông báo từ Bắc Kinh, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas sẽ công du Trung Quốc vào tuần tới. Ngoại trưởng Tần Cương gần đây cho biết Trung Quốc sẵn sàng hỗ trợ các cuộc đàm phán hòa bình giữa Israel và Palestine. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh cho biết hôm thứ Sáu ngày 9 tháng 6, nhận lời mời của Chủ tịch Tập Cận Bình, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 6. Ngoại trưởng Tần Cương hồi tháng 4 năm 2023 nói với lãnh đạo ngoại giao hai nước Israel và Palestine rằng Trung Quốc sẵn sàng hỗ trợ các cuộc đàm phán hòa bình. Tân Hoa Xã đưa tin, Ngoại trưởng Trung Quốc kêu gọi hai quốc gia nối lại đàm phán hòa bình. Trong một cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Israel Eli Cohen, ông nói rằng Trung Quốc sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi cho giải pháp này. Thông báo về chuyến thăm của Tổng thống Palestine được đưa ra trong bối cảnh Israel đang thúc đẩy cải cách tư pháp. Phản đối các kế hoạch cải cách tư pháp của chính phủ, hàng chục nghìn người dân Israel đã xuống đường biểu tình trên khắp đất nước trong nhiều tuần liên tiếp. Các đề xuất cải cách này cũng gây ra lo lắng cho cộng đồng người dân Palestine. Liên Hợp Quốc cho rằng những thay đổi về tư pháp do chính phủ liên minh cực hữu của Israel đề xuất có thể gây ra mối đe dọa đối với người Palestine. Bộ trưởng Bộ Ngoại giao UAE Sheikh Abdullah bin Zayed đã hội đàm cùng với Thủ tướng Nhật Bản ông Fumio Kishida hôm 9 tháng 6 tại Tokyo. Hai bên đã thảo luận các biện pháp tăng cường mối quan hệ đối tác chiến lược trong nhiều lĩnh vực. Hãng thông tấn Guam đưa tin, Ngoại trưởng Sheikh Abdullah đã chuyển lời chào của Tổng thống Sheikh Mohammed tới nhà lãnh đạo Nhật Bản. Ông đồng thời nhấn mạnh mối quan hệ quan trọng giữa hai đồng minh. Ông Kishida cũng bày tỏ quan điểm tương tự. Ông chúc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất luôn thịnh vượng. Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận các biện pháp làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai quốc gia trong nhiều lĩnh vực. Sheikh Abdullah cho biết mối quan hệ bền chặt giữa UAE và Nhật Bản đã kéo dài gần 50 năm. Cuộc họp cấp cao có sự tham gia của ông Said Mubarak Al-Hari, trợ lý Bộ trưởng Kinh tế và Thương mại, ông Zehad Ahmed Al-Fahim, đại sứ UAE tại Nhật Bản. Chuyến thăm của Sheikh Abdullah nhằm thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị lâu đời giữa Trung Đông và Viễn Đông. Vào tháng 4 năm 2023, Nhật Bản đã thực hiện chính sách visa mới. Kể từ đó, các cư dân UAE dự định đến Nhật Bản không cần phải đến Đại sứ quán Nhật để xin thị thực nữa. Điểm đến châu Á này đã sử dụng visa trực tuyến cho các công dân UAE và Ả Rập Xê Út. Ở Mỹ, các công tố viên hôm 9 tháng 6 đã công bố bản cáo trạng gồm 37 tội danh chống lại ông Donald Trump, trong đó cáo buộc cựu Tổng thống hành động mạo hiểm với một số bí mật an ninh quốc gia nhạy cảm sau khi rời Nhà Trắng vào năm 2021. Bản cáo trạng cho biết ông Trump đã xử lý sai những tài liệu về chương trình hạt nhân bí mật của Mỹ và các vấn đề tiềm tàng trong nước. Cựu Tổng thống Mỹ đã thảo luận với các luật sư của mình về việc đối phó với những quan chức thu hồi tài liệu mật ở biệt thự Mar-a-Lago.
Các công tố viên cho hay, việc tiết lộ trái phép các tài liệu được phân loại gây rủi ro lớn cho an ninh quốc gia, quan hệ đối ngoại và thu thập thông tin tình báo của Hoa Kỳ. Bộ Tư pháp đã công khai các cáo buộc hình sự vào một ngày đầy biến động, khi hai luật sư của ông Trump là John Rowley và Jim Justice đã từ bỏ vụ kiện với những lý do không rõ ràng. Ngoài ra, một cựu trợ lý của ông Trump, Lauren Notar, cũng đã phải đối mặt với cáo buộc đồng phạm với cựu Tổng thống. Ông Trump sẽ xuất hiện tại tòa án liên bang ở thành phố Miami vào ngày 13 tháng 6, một ngày trước sinh nhật lần thứ 77 của ông. Nếu bị kết án, ông Trump sẽ phải đối mặt thời gian ngồi tù tối đa là 20 năm vì tội cản trở công lý, tội danh có hình phạt cao nhất trong bản cáo trạng. Công tố viên đặc biệt Jack Smith nói rằng, luật bảo vệ thông tin quốc phòng là rất quan trọng đối với sự an toàn và an ninh của nước Mỹ, và chúng phải được thực thi. Ông Smith cho biết sẽ tìm kiếm một phiên tòa xét xử nhanh chóng ở bồi thẩm đoàn tại bang Florida. Sau khi biết mình bị truy tố, ông Trump đã tuyên bố mình vô tội trên mạng xã hội. Ông Trump chỉ trích công tố viên Smith như sau: ông ta là một người ghét Trump, một kẻ tâm thần không được tham gia vào bất kỳ trường hợp nào liên quan đến công lý. Việc truy tố một cựu tổng thống trong vụ án hình sự liên bang là điều chưa từng có trong lịch sử Mỹ, và sự kiện này xảy ra vào thời điểm ông Trump đang là ứng cử viên hàng đầu, đại diện cho Đảng Cộng hòa tranh cử tổng thống vào năm sau. Chuyển qua các thông tin đáng chú ý khác về xã hội. Thưa quý vị, Chile đang phải đối mặt với đợt dịch virus hợp bào hô hấp nghiêm trọng nhất trong nhiều năm, với ít nhất 4 trường hợp là trẻ sơ sinh đã thiệt mạng. Cô Yesenia Sanchez, mẹ của một trong số nạn nhân cho biết, gia đình cô đã đợi cả ngày cho đến khi con cô được chuyển đến phòng chăm sóc đặc biệt. Trong thời gian đó, đứa trẻ bị ngừng tim 2 lần. Bộ trưởng Y tế Chile, Silvina Aguilera nói, mặc dù dịch virus hợp bào hô hấp đã được dự đoán trước, nhưng chúng ta đang chứng kiến một trong những đợt bùng lớn nhất trong nhiều năm. Theo nữ quan chức, trẻ dưới 1 tuổi là đối tượng có nguy cơ mắc bệnh cao nhất. Bà đồng thời cho biết mức độ nghiêm trọng của đợt dịch lần này liên quan đến sự lưu hành thấp của virus trong đại dịch COVID-19. Chính phủ Chile đang phải đối mặt với nhiều chỉ trích vì sự chậm trễ trong công tác triển khai các biện pháp ngăn ngừa trước khi mùa đông bắt đầu ở Nam bán cầu. Thông thường các bệnh về đường hô hấp có xu hướng tăng vọt ở Chile trong mùa đông. Virus hợp bào hô hấp gây nhiễm trùng đường hô hấp dưới theo mùa, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ. Sau một tuần phá kỷ lục thế giới ở cự ly chạy 1.500m nữ, ngôi sao Faith Kipyegon của Kenya tiếp tục tạo nên cơn địa chấn mới khi một lần nữa thực hiện điều này trên đường chạy 5.000m tại giải điền kinh Diamond League Paris, Pháp mới đây. Nữ vận động viên 29 tuổi của Kenya đã có màn trình diễn tuyệt vời, đánh bại đương kim kỷ lục gia thế giới với đường chạy 5.000m Elizabeth Kidey để cán đích trong vòng 14 phút 5,2 giây. Vượt qua vạch đích, Kipyegon đã không thể tin vào kỳ tích mà bản thân mình vừa tạo ra. Cô chia sẻ, tôi đã rất ngỡ ngàng khi biết rằng kỳ tích của tôi là một kỷ lục thế giới. Tất cả những gì tôi làm là nỗ lực hết khả năng. Tôi muốn cải thiện thành tích cá nhân, phá vỡ kỷ lục thế giới không nằm trong kế hoạch của tôi. Tại giải điền kinh Diamond League Paris 2023, 2 kỷ lục thế giới khác cũng đã được thiết lập. Jakob Ingebrigtsen của Na Uy đã trở thành kẻ thống trị mới ở nội dung chạy 2 dặm nam, tương đương 3,2 km, với thành tích 7 phút 54,1 giây. Trong khi đó, Lamechia Kima của Ethiopia phá kỷ lục thế giới 3.000m vượt chướng ngại vật với thành tích 7 phút 53,63 giây. Một nhà nghiên cứu ở Florida của Mỹ đã ngoi lên mặt nước vào hôm thứ Sáu ngày 9 tháng 6. Ông đã lập kỷ lục mới sau khi sống dưới biển 100 ngày. Ông chính là kỹ sư y sinh, tiến sĩ Joseph Dituri. Khi bước lên đất liền, ông đã được chào đón bằng những tràng pháo tay cổ vũ từ nhóm hỗ trợ của mình. Ông nói, tôi cảm nhận hơi ấm của mặt trời và tôi cảm thấy biết ơn vì điều đó. Nhà nghiên cứu y học đã sống tại khách sạn dưới nước Julius Undersea Lodge ở khu vực Key Largo, bang Florida kể từ ngày 1 tháng 3. Đây là một phần của sáng kiến có tên dự án Neptune 100, được tổ chức bởi Tổ chức Phát triển Tài nguyên Biển. Mục tiêu của sáng kiến này là kết hợp nghiên cứu y học với nghiên cứu thủy sinh. Kế hoạch này cũng cung cấp khả năng tiếp cận giáo dục cho sinh viên tại Đại học Nam Florida. Một số nghiên cứu hàng ngày của ông Dituri là theo dõi phản ứng của cơ thể khi tiếp xúc lâu dài với áp suất cực lớn và môi trường biệt lập. Thông tin này có thể hữu ích cho các nhiệm vụ hàng hải ở biển sâu trong tương lai. Kỷ lục sống dưới nước trước đó là 73 ngày, được thiết lập vào năm 2014. Ông Dituri nói, ông muốn mở rộng khả năng của con người đối với thế giới dưới nước, tăng cường sức chịu đựng của con người trong một môi trường khắc nghiệt, bị cô lập và hạn chế. Ngày 9 tháng 6 vừa qua, chặng đua thứ 6 của cuộc thi Ocean Race đã chứng kiến sự trở lại với thành phố Kiel của Đức sau 21 năm. Lần cuối cùng cuộc thi Ocean Race đến với thành phố này là vào năm 2002. Khi đó, đội thi Iberx của Đức đã ăn mừng chiến thắng tại cảng Baltic. Sau khi rời thành phố Aarhus của Đan Mạch hôm 8 tháng 6, đội giờ thứ 11 là những thí sinh đầu tiên chạm chân đến Kiel, sau đó là đội Hofsim. Đội Bioptum về thứ 3
Thế nhưng hai chiếc thuyền của hai nhóm cuối cùng là đội Europe và Malaysia lại được chào đón nồng nhiệt nhất từ đám đông khán giả, ước tính lên đến 100.000 người. Tiếp theo sau chặng đua ngang qua Kiel, các đội đã tiếp tục chạy nước rút đến thành phố Le Hay của Hà Lan. Chặng đua này dự kiến sẽ kết thúc vào Chủ nhật. Chương trình đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.